Xin chào các bạn. Khi những cành hoa lan đã hết hoa là thời điểm thích hợp để chúng ta tiến hành nhân giống cây. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống đơn giản. Hãy chọn những cây đang trong giai đoạn phát triển tốt. Hãy sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn sẽ giúp cho hoa lan khỏe mạnh hơn. Hãy bôi vào phần này, nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn và những cây hoa lan của các bạn sẽ được bảo vệ tốt hơn. Và cành hoa này, các bạn hãy chọn những phần nhô lên của cành hoa. Những phần hoa đã nở xong sẽ không sử dụng được. Các bạn chọn phần còn tươi của cành hoa và cắt lại một lần nữa để không làm dập vết cắt. Cây hoa lan sẽ được mọc lên ngay tại đây. Các bạn sử dụng tỏi. Tỏi luôn giúp ích cho những cây hoa lan phát triển chồi và rễ rất khỏe mạnh. Và chúng ta sử dụng cà phê. Cà phê sẽ giúp cho hoa lan phát triển chồi và cây nhỏ sẽ được mọc lên rất nhanh. Hãy dùng một thìa cho vào 500ml nước lọc. Và sẽ để ở nơi mát trong 1 giờ. Sau 1 giờ, các bạn hãy lọc bỏ cành. Cho nước này vào. Và chúng ta sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng phần còn lại này để chăm sóc cho cây hoa lan. Lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn lúc nào cũng xanh tươi và rất khỏe. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên những cây hoa lan. Và cũng là một trong những cách để giúp cho hoa lan không bị bụi bẩn. Nó tạo điều kiện giúp cho những chiếc lá mới rất xanh và rất bóng.
và nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ bảo vệ cho gốc hoa lan có những chiếc rễ khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra. Khi cành hoa lan phần này còn xanh thì nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh. Các bạn cho sáp của cây nến vào đây để nó bảo vệ cho vết cắt và giúp cho phần này không bị khô và không thấm nước. Các bạn sử dụng mút cắm hoa để nó giúp cho hoa lan được giữ ẩm tốt hơn. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây và chúng ta sẽ ghim cành hoa lan vào. Sau đó các bạn dùng nước lọc các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước và hãy đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này hồi sinh rất nhanh. Dùng ly nhựa không khoét lỗ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và kết quả sau 4 tuần, cây hoa lan đã được phát triển lên từ cành hoa. Một trong những phương pháp đơn giản nhất, nước sẽ giúp cho cây được hồi sinh. Và cách làm này, cây hoa lan nhỏ sẽ được lớn và phát triển rất dễ. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ. Cây sẽ được phát triển nhanh. Và các bạn hãy tiếp tục đậy lại. Sau 1 tháng tiếp theo, cây cũng đã được lớn lên. Và đã xanh tốt hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho rễ cũng được phát triển nhanh. Lá xanh và đã có được những chiếc rễ đầu tiên. Khi chúng ta thực hiện kiên trì với những biện pháp như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển
trên cành hoa. Các bạn sẽ tiếp tục đặt vào và chúng ta vẫn để vào vị trí cũ. Và kết quả sau 2 tháng tiếp theo, cây hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt. Một trong những cách để các bạn giúp cho hoa lan được lớn lên từ cành hoa. Và hãy xem thêm những cách mà mình đã có chia sẻ. Với cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển và được hồi sinh. Hoa lan của chúng ta sẽ luôn phát triển rất khỏe mạnh. Luôn có những phụ đề để các bạn chọn những ngôn ngữ. Và luôn có chia sẻ những cách để các bạn giúp cho hoa lan phát triển được nhanh. Bây giờ chúng ta hãy giúp cho cây phát triển nhanh khi trồng lại ở môi trường bên ngoài. Các bạn hãy trồng lại cây. Cho một ít rêu vào. Tưới nước giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.